Sự ra mắt thảm đỏ của Hứa Khải tỏa sáng, liên hoan phim truyền hình chất lượng 2025. Này mọi người, các bạn đã nghe chưa? Nam thần siêu nổi tiếng của chúng ta Hứa Khải lại sắp có động thái lớn nữa. Lần này, anh ấy không bận rộn quay phim trên phim trường, cũng không đăng ảnh đẹp trai lên mạng xã hội, thay vào đó, anh ấy sẽ đi trên thảm đỏ và trở thành tâm điểm chú ý của mọi người. Đúng vậy. Vào ngày 19 tháng 3, Hứa Khải sẽ xuất hiện đẹp trai tại sự kiện phim truyền hình Đông Phương Tỏa Sáng, liên hoan phim truyền hình chất lượng 2025 của Dragon TV với vai diễn Diêu Trí Minh. Anh thủ vai trong bộ phim truyền hình mới Truyền kỳ Thành Hoàng. Đây là lần hiếm hoi anh xuất hiện trên thảm đỏ và thật phấn khích khi nghĩ về điều đó. Đến lúc đó, mọi phương tiện truyền thông sẽ phát sóng trực tiếp thảm đỏ và chúng ta có thể chiêm ngưỡng điện thoại di động và TV. Tôi tin rằng nhiều bạn đang rất mong chờ được xem nó phải không? Nói đến Y Trình Hoàng Cơ, bộ phim này rất được mong đợi. Diễn xuất của Hứa Khải trong phim cũng rất đáng chú ý. Vai diễn Diêu Trí Minh mà anh đảm nhiệm đã ăn sâu vào lòng người, khiến khán giả thấy được kỹ năng diễn xuất trưởng thành và sâu sắc hơn của anh. Việc có thể mang những tác phẩm xuất sắc của mình đến lễ hội chất lượng lần này chắc chắn là sự khẳng định và động viên to lớn đối với anh. Liên hoan chất lượng là sự kiện lớn trong ngành phim truyền hình, quy tụ nhiều diễn viên và đoàn làm phim xuất sắc. Việc Hứa Khải được mời tham gia đủ để chứng minh địa vị và sức ảnh hưởng của anh trong ngành. Tôi tin rằng tại buổi lễ, anh ấy sẽ mang đến cho chúng ta nhiều bất ngờ và khoảnh khắc cảm động hơn nữa. Tất nhiên, đối với người hâm mộ chúng ta, điều chúng ta mong đợi nhất chính là khoảnh khắc Hứa Khải bước ý chắc chắn sẽ xuất hiện trước mặt mọi người trong tình trạng tốt nhất với bộ vest đẹp trai và kiểu tóc tinh tế. Khi đến thời điểm đó, chúng ta phải tận hưởng thật kỹ và đừng quên chụp ảnh màn hình làm kỷ niệm nhé. Phiên bản đầy đủ của chương trình sẽ được phát sóng vào khung giờ vàng của Dragon TV vào ngày 28 tháng 3. Mặc dù chúng ta vẫn phải chờ thêm một thời gian nữa, nhưng thật đáng để có thể chứng kiến màn trình diễn tuyệt vời của Hứa Khải tại buổi lễ. Sự tham gia của Hứa Khải tại lễ hội chất lượng không chỉ là một dấu mốc quan trọng trong sự nghiệp diễn xuất cá nhân của anh ấy mà còn mang lại lợi ích to lớn cho người hâm mộ chúng tôi. Chúng ta hãy cùng chờ đợi màn ra mắt thảm đỏ của anh ấy. Tôi tin rằng anh ấy sẽ ở trong trạng thái tốt nhất và mang đến cho chúng ta một bữa tiệc thị giác. Theo quan điểm cá nhân, lời mời tham gia liên hoan chất lượng của Hứa Khải chắc chắn là sự công nhận cao đối với điều này cũng chứng minh đầy đủ rằng anh không chỉ có ngoại hình và khả năng diễn xuất nổi bật mà còn có tinh thần nỗ lực và tiến bộ không ngừng. Tôi hy vọng anh ấy có thể tiến xa hơn nữa trong sự nghiệp diễn xuất trong tương lai và mang đến cho chúng ta nhiều tác phẩm tuyệt vời hơn nữa. Vào tháng 7, từng bộ phim truyền hình lần lượt ra mắt. Trong đó Khi Em Đẹp Hơn Ánh Sao sẽ tiếp tục nhận được sự yêu thích. Nhân vật nam chính Hàn Đình Châu do Hứa Khải thủ vai đã giành được vị trí đầu bảng với khoảng cách khá xa. Vượt xa Lạc Vân Hy và Trương Linh Hà xếp sau anh. Cặp đôi anh và Đàm Tùng Vận tạo nên khiến khán giả ngày càng nghiện, càng xem càng nghiện. Một người phụ nữ nhỏ nhắn và một người đàn ông cao lớn. Người phụ nữ có nụ cười ngọt ngào và người đàn ông có ánh mắt trìu mến. Hai người cùng nhau tạo nên một cảnh quay lãng mạn và ngọt ngào ở cấp độ của một vị tổng thống bá đạo. Sự ngọt ngào tràn ngập màn ảnh đều có cảm nhận mạnh mẽ về chính phú. Trong sự kiện quảng bá, Đàm Tùng Vận 34 tuổi mặc một bộ đồ công sở màu đen và buộc tóc đuôi ngựa thấp. Trông cô dịu dàng và quyến rũ, với một đôi mắt đặc biệt sống động. Mặc dù cư dân mạng đang so sánh xem ai nổi bật hơn giữa cô và nữ diễn viên phụ He Rusian. Nhưng những người bạn gái thực sự lại không bận tâm đến sự so sánh này và hào phóng đăng ảnh chụp chung của họ, nói rằng người đẹp trong bất kỳ bức ảnh nào. Cô cao 1,62 m và gần như không có đối thủ trong lĩnh vực phim thần tượng. Cô ấy giành được sự ủng hộ của mọi người chỉ bằng cách đứng đó. Trước đó, cô đã từng hợp tác với Nhậm Gia Luân, Lưu Hạo Nhiên và Tống Uy Long, và mỗi lần cô đều tạo nên dấu ấn chính phú mạnh mẽ thông qua kỹ năng diễn xuất tuyệt vời của mình. Lần này, Đàm Tùng Vận hợp tác với Hứa để tái hiện lại cảnh cầu hôn kinh điển tại địa điểm quảng cáo.
Hứa Khải cẩn thận đội vương miệng cho cô, sau đó cúi xuống cầm bông hồng đỏ trên tay, trìu mến nói, "Để cưới anh nhé." Đàm Tùng Vân đáp, anh đồng ý." Cảnh chạy cầu hôn kinh điển trong Em đẹp hơn ánh sao, cũng được phục dựng một cách hoàn hảo. Trong không gian nhỏ bé ấy, hai người nắm tay nhau chạy. Vừa chạy vừa cười, như thể đang tái hiện lại những khoảnh khắc cảm động trong vở kịch. Khán giả hét lên như thể họ đang đắm chìm vào cảnh tượng được phục dựng. Rõ ràng là lời cầu hôn này kém lãng mạn hơn nhiều so với trong phim. Có thông tin cho biết đạo diễn đã dành cả một ngày để quay cảnh cầu hôn. Ngày hôm đó, Hứa Khải mặc một bộ vest chỉnh tề. Còn Đàm Tùng Vân mặc một chiếc váy cưới màu trắng. Khi chim bồ câu trắng bay lên trời, Kỷ Hành mỉm cười dựa vào một tấm poster cửa hàng đồ cưới hoàn hảo. Khi cảnh này trong phim Em đẹp hơn ánh sao được phát sóng, sẽ có bao nhiêu người sẽ bắt chước và chụp ảnh cưới giống vậy. Trong cảnh cầu hôn thành công, Hàn Đình xúc động bế Kỷ Hành lên. Sau đó chạy về phía trước, đứng trên không trung một lát, máy quay chậm rãi chiếu cảnh này, gió thổi tung váy cô, giống như miêu tả sinh động cái kết hoàn mỹ trong tiểu thuyết ngôn tình. Anh ấy cưới người phụ nữ mình yêu, chiến thắng như đánh bại kẻ thù. Hơn nữa, Hứa Khải có vóc dáng cao lớn, khi ôm đối phương biểu cảm vẫn rất thoải mái, tỏa ra bầu không khí ngọt ngào. Vui vẻ và phấn khích, thể hiện một vẻ đẹp trai, chỉ số quyến rũ tăng vọt, không thể phủ nhận rằng anh ấy cực kỳ giỏi trong việc vào vai một người tình. Tuy lời thoại của anh hơi thiếu sót nhưng mỗi lần diễn chung với các bạn nữ, anh luôn khiến mọi người tin vào tình cảm sâu đậm của nam sinh do Đàm Tùng Vận thủ vai. Khi đối mặt với người mình thích, cô không dám nhìn thẳng vào anh ta và tỏ ra nghiêm túc, nhưng cô không thể không lén lút nhìn anh ta. Sau đó, cô cứ nhìn lại khoảnh khắc đó, mắt mỉm cười. Không giấu nổi niềm vui, trong nửa đầu của hoàng tử vui vẻ mà Hứa Khải hợp tác với Dương Tử, ánh mắt anh tràn đầy sự căng thẳng và nụ hôn của anh vừa mạnh mẽ vừa có chút đùa giỡn. Chưa kể đến bộ phim cổ trang Lạc Ư Nguyên năm ngoái, anh đóng chung với Cảnh Điềm, người hơn anh 7 tuổi. Cả hai đều có khuôn mặt tròn ngắn, mắt to và làn da trắng, trông giống như một cặp đôi. Cốt truyện có phần đơn điệu và trẻ con, hoàn toàn dựa vào diễn xuất của nhân vật chính Chính Phú, sự ganh đua giữa hai người đầy rẫy những tia lửa. Rõ ràng là có một nữ chính thứ hai trong phim. Nhưng mối quan hệ giữa cô ấy và các nhân vật phụ lại không hề gây được sự quên mất sự tồn tại của cô ấy. Cảnh giao tiếp bằng mắt trong cảnh này vô cùng bắt mắt, diễn xuất tự nhiên và đúng trọng tâm. Nam diễn viên hoàn toàn hiểu rõ nhân vật nên được cư dân mạng khen ngợi là ngọt ngào, và anh vẫn có hàng chục nghìn người hâm mộ theo dõi. Hứa Khải và Cảnh Thiên cư xử rất hào phóng và đúng mực trong sự kiện. Họ cùng nhau tham dự sự kiện. Hứa Khải vẫy tay, Cảnh Thiên dùng tay tạo hình trái tim một cách tao nhã. Họ mặc trang phục đôi, thể hiện sự kết hợp hoàn hảo giữa ngoại hình và khí chất. Hứa Khải, hiện 28 tuổi, đã thu hút được nhiều sự chú ý với nhiều tổ hợp chính phú khác nhau kể từ khi ra mắt. Khi mới bắt đầu hợp tác với Ngô Cẩn Ngôn, sự kết hợp giữa Phó Hằng và Ngụy Anh Lạc thậm chí còn được yêu thích hơn cả chính phú Y Vệ Long. Nghe tiếng tuyết rơi, kiếp sau hãy để anh Lạc bảo vệ Phó Hằng, nước mắt là bí quyết làm đẹp hiệu quả nhất của nam giới. Khi kiệu của Linh Phi từ từ đi qua Phó Hằng, nỗi cô đơn và buồn bã sâu thẳm trong mắt chàng không hề giả tạo. Nhiều năm sau, ông lại mặc trang phục nhà Thanh, để râu và bước lên sân khấu biểu diễn, ngay lập tức gợi lại cho mọi người ký ức về Diên Hy Công Lược. Đây là bộ phim truyền hình đầu tiên Hứa Khải đảm nhiệm vai nam chính, tuy diễn xuất không bằng Nhiếp Viễn đóng vai Càn Long nhưng lại rất xuất sắc trong việc diễn tả tình cảm sâu đậm. Đôi mắt anh lấp lánh như những vì sao, dù anh nhìn ai thì cũng như thể đang nhìn người anh yêu. Hiện tại, Bạch Lộ và Hứa Khải là cặp đôi ăn ý nhất. Họ đã đóng chung trong 2 tác phẩm điện ảnh và truyền hình là Bạo Quân Học Viện Y và Thượng Nghiêu. Trong phần trước, Hứa Khải vào vai Cố Ngạn Trân bá đạo. Nhân vật của anh vừa tinh nghịch vừa đẹp trai, có sự cạnh tranh tuyệt vời với nhân vật của Bạch Lộ. Trong giai đoạn này, ngoại hình và kỹ năng diễn xuất của họ đã đạt đến đỉnh cao,
khiến mọi người cảm nhận được hiệu ứng hóa học CP mạnh mẽ. Mặc dù bộ phim viễn tưởng Ê Mộng Vĩnh Hằng bị công chúng chế giễu vì nữ chính Chu Đông Vũ khi mới phát sóng, nhưng sự nhiệt tình của khán giả dần tăng lên theo cốt truyện sâu sắc. Đặc biệt là vai diễn Bạch Giác của Hứa Khải. Ánh mắt dịu dàng và diễn xuất tình cảm của anh ấy thật ấn tượng. Tôi ngờ rằng khi Vu Chính chọn diễn viên nam, anh ấy sẽ ưu tiên những cảnh tình cảm của họ. Từ Trần Hiểu đến Hứa Khải, cho đến Vương Tinh Nguyệt mới nhất, tất cả đều là những người dẫn đầu trong phim tình cảm lãng mạn. Họ không chỉ có khuôn mặt và lông mày đẹp mà trang phục cổ xưa của họ trông tự nhiên và tràn đầy sức trẻ nên có thể thoải mái diễn xuất với bất kỳ ai. Ngoài ra, so với lựa chọn diễn viên nam tiêu chuẩn thẩm mỹ hơn, anh thích những nữ diễn viên có khuôn mặt nhỏ, mắt to như Ngô Cẩn Ngôn, Triệu Lệ Dĩnh. Xét theo tình hình hiện tại, Trần Hiểu đã lột xác thành công, còn Hứa Khải vẫn đang trên con đường phim tình cảm lãng mạn. Tuy nhiên, theo phân tích Sương Mặt, sự nghiệp diễn xuất của Hứa Khải vẫn có triển vọng lâu dài. Nếu anh ấy có thể bình tĩnh lại, sự nghiệp của anh ấy sẽ bùng nổ sau tuổi 30.